Chúng ta vẽ lại trái quýt ha. Trái quýt có 5 múi. Rồi cái múi thứ nhất là sắc. Nó tượng trưng cho cái uẩn thứ nhất của 5 uẩn. Con người của chúng ta là một cái hợp thể ngũ uẩn. Uẩn là sự tập hợp, mà chúng ta biết rằng tập hợp tức là hành. Vậy thì sắc uẩn, rupa, là cái múi quýt đầu, tức là cái thân thể chúng ta, tức là phần sinh lý của chúng ta. Và như vậy thì sắc cũng là một hành, chứ không phải là đợi chúng ta tới cái múi quýt thứ tư mà chúng ta mới có hành. Sắc là một hành, là tại cái thân thể của chúng ta cũng được tạo lập bởi những nhân và duyên. Thân thể của chúng ta là một hành, một cái formation. Thân thể ta vô thường, thân thể ta có sinh diệt, thì thân thể ta nó nằm trong cái lĩnh vực của chư hành vô thường. All formations are impermanent. Cái múi quýt thứ hai là thọ. Những cái cảm thọ dễ chịu, những cảm thọ khó chịu, và những cái cảm thọ tương tính không dễ chịu cũng không khó chịu. Thì thọ là gì? Thọ là một tâm hành. Nó là một trong 5 cái tâm hành gọi là phổ biến, gọi là 5 tâm sở biến hành: tác ý, xúc, thọ, tưởng, tư. Thành nên múi quýt thứ hai cũng là hành. Chúng ta có xúc chạm, và cái xúc chạm đó nó đưa lại chúng ta một cái cảm giác dễ chịu hay là khó chịu. Thì cảm giác đó là một cái thọ, và thọ đó là một cái hành. Cái múi quýt thứ ba là tưởng. Tưởng là cái tri giác. Tưởng tức là tạo ra một cái ý niệm về một cái sự vật. Sự vật là sự vật, nhưng mà mình có một cái hình bóng, một cái ý niệm về cái sự vật. Cái đó gọi là tưởng. Và danh từ tâm lý học bây giờ là tri giác. Có khi chúng ta có những tri giác đúng, và rất nhiều khi chúng ta có những tri giác lầm. Ví dụ thấy cái bông mà chúng ta nhận thức được đây là cái bông thủy tiên màu vàng, thì cái tưởng của chúng ta là một cái tri giác đúng. Còn khi mà chúng ta thấy một cái sợi dây mà chúng ta tưởng là con rắn, thì đó là một cái tri giác sai lầm, một cái tưởng sai lầm, mà thường thường trong kinh gọi là vọng tưởng. Vọng tưởng tức là một cái tri giác sai lầm, một cái ý niệm sai lầm mà chúng ta có về một cái hiện tượng nào đó, là một cái vọng tưởng. Ví dụ như là cái hoa là vô thường, mà chúng ta nhìn cái hoa là một cái sự vật thường, đó là một vọng tưởng. Cái hoa là vô ngã, mà chúng ta nhìn vào cái hoa chúng ta tưởng là một cái hữu ngã, thì cái đó là một vọng tưởng. Đó là một sợi dây mà chúng ta tưởng là con rắn, đó là một vọng tưởng. Người kia không có ý muốn làm khổ ta, mà ta cứ nghĩ rằng người kia có ý muốn làm khổ ta, đó là một vọng tưởng.
Chúng ta có vọng tưởng về những cái xung quanh ta, và chúng ta có vọng tưởng về chính cái bản thân của ta. Ta không biết ta là ai, ta không biết những gì đang xảy ra trong cơ thể ta, trong tâm hồn ta. Và đó là những cái vọng tưởng, những cái tri giác sai lầm. Mà tri giác sai lầm thì đưa tới khổ đau rất nhiều. Thì chữ tưởng ở trong đạo Buddha đó, nó có nghĩa như vậy. Mà theo Buddha dạy thì phần lớn những cái tưởng của chúng ta đều là vọng tưởng. Và tưởng là một tâm hành. Nó là một trong 5 tâm hành phổ quát, gọi là biến hành: tác ý, xúc, thọ, tưởng, tư. Rồi bây giờ mới tới hành. Tại sao bây giờ mới tới hành? Trong khi sắc cũng là hành, thọ cũng là hành, tưởng cũng là hành, tại sao bây giờ cần phải hành nữa? Chúng ta biết thọ là một tâm hành, sắc có thể nói là một thân hành. Nhưng mà thọ làm tâm hành, tưởng làm tâm hành, tại sao đây là còn hành nữa? Tại vì có tất cả vào khoảng 52 tâm hành lận. Nhưng mà 2 cái tâm hành này á, là 2 cái tâm hành rất là quan trọng. 2 cái tâm hành gọi là thọ và tưởng là 2 tâm hành quan trọng quá đi. Thành ra phải liệt kê nó riêng ra thành ra một cái loại tâm hành đặc biệt. Thành ra cái sự phân chia cái con người ra làm thành 5 uẩn, nó có tính cách thực dụng. Phân chia không phải là để phân chia, phân tích không phải để là phân tích, để thỏa mãn cái óc tò mò hiểu biết của mình, mà phân tích để giúp cho chúng ta thực tập dễ dàng. Phân tích ở đây nó có mục đích giúp cho sự thực tập. Đó là một cái tính chất rất đặc biệt của Phật giáo. Phân tích chia sẻ ra để giúp chúng ta thực tập, chứ không phải để giúp thỏa mãn cái sự tò mò của chúng ta. Cái điều này nó quan trọng lắm. Vì vậy cho nên hành ở đây là 52 tâm hành trừ 2 tâm hành là thọ và tưởng. 51 chứ. 51 chứ không nói thành 52 nè. 51 tâm hành mà trừ 2 tâm hành thì còn bao nhiêu? 49. Về đây là 49 tâm hành. Cái này là 50, cái này là 51 ha. Già lẩm cẩm. Vậy thì hành ở đây là tất cả những cái tâm hành nó phát hiện lên trên ý thức của chúng ta. Trừ 2 cái tâm hành kia là thọ và tưởng. Tại đứng về sự tu tập á, chúng ta phải biết rất rõ về thọ, biết rất rõ về tưởng để có thể đối trị. Cho nên phải chia nó ra 20 quyết khác để mà học, để mà hành. Và chữ hành samskara, chitta samskara, nó có nghĩa là những cái mối quyết nằm giữa, tức là 3 cái mối quyết giữa là hành. Nó nằm giữa 2 mối quyết khác là sắc và thức. Thức nó khác với tâm hành ở chỗ nào? Tâm hành không phải là thức sao? Những đợt sóng không phải là biển sao? Đúng, những cái đợt sóng tức là biển, nước là biển, nhưng mà biển nhiều hơn những đợt sóng.
Những cái giọt nước trong dòng sông nó làm thành cái dòng sông. Nếu mà không có những cái giọt nước trong lòng sông thì làm sao mà có dòng sông. Cho nên tâm hành với thức là một. Nếu không có tâm hành nào hết thì làm sao có thức. Và vì vậy cho nên thức được làm bằng những tâm hành, 51 loại tâm hành. Nếu chúng ta không có thọ, tưởng, tư, dục, thân giải, niệm, định, huệ, vân vân thì chúng ta không có thức. Vì vậy cho nên tâm hành tức là thức. Nhưng mà thức là cái chiều sâu của tâm hành. Tại vì những cái tâm hành khi chúng nó không phải là tâm hành thì chúng nó là thức. Những cái đợt sóng khi chúng nó không là sóng thì chúng nó là nước. Chúng nó ở trong cái vị trí của nước để chúng nó biểu hiện thành những cái đợt sóng. Vì vậy cho nên thức là cái nền tảng của các tâm hành. Và khi mà chúng ta học duy biểu học, duy thức thì chúng ta biết rằng các tâm hành, tất cả các tâm hành đó đều có hạt giống ở trong tàng thức. Vậy thì trước hết chúng ta hiểu thức ở đây là tàng thức. Cái thức của chúng ta vẽ thành một vòng tròn, và phía dưới chúng ta gọi nó là tàng, và phía trên chúng ta gọi nó là ý. Ý tức là ý thức, và tàng tức là tàng thức. Những cái tâm hành đó, nó phát hiện trên ý. Một tâm hành như là thọ. Thọ có một cái hạt giống ở trong tàng thức. Tưởng nó có hạt giống ở trong tàng thức. Và chúng ta có nhiều cái hạt giống, rất nhiều hạt giống ở trong tàng thức. Và khi những cái hạt giống đó có cơ hội được đồng chạm tới thì nó phát hiện lên trên mặt ý thức thành ra những cái tâm hành. Nhưng mà trước khi nó là tâm hành thì nó là cái gì? Nó là hạt giống của tâm hành nằm ở trong tiềm thức. Ví dụ như chúng ta có cái hạt giống của cái sự lo lắng. Ở đấy ai không có hạt giống của sự lo lắng giơ tay. Tất cả chúng ta đều có hạt giống của sự lo lắng. Nhưng mà hạt giống đó có khi nó biểu hiện lên phía trên ý thức. Hạt giống đó có khi nó nằm yên ở dưới tàng thức. Và người ta nói một câu nào đó, hay là mình chợt suy nghĩ tới một cái điều gì đó, thì mình động vào cái hạt giống của sự lo lắng. Và cái sự lo lắng đó nó được biểu hiện trên ý thức của mình như là một tâm hành. Thì tâm hành này cũng là thức. Nhưng mà mình phải thấy tâm hành đó như là một vùng năng lượng. Và mình phải thấy cái tâm hành đó như là một hạt giống, nó đã làm ra cái vùng năng lượng đó. Tại vì cái lo của mình đó, nó là một cái vùng năng lượng. Vùng năng lượng nó khi mà nó trồi lên thì nó làm cho cái vùng ý thức của mình nó không có an vui. Cũng như là mình đốt lò sưởi á, khi mà đốt lò sưởi bằng củi á, thì nếu mà mình chưa biết cách, hay là mình mở cái nắp lò sưởi ra đó, thì khói nó lên ở trong phòng rất là khó chịu. Thì mỗi khi mà có một cái hạt giống của một tâm hành nào đó, như là hạt giống của sự sợ hãi, sự lo lắng, sự buồn khổ, sự giận hờn, mà nó phát hiện lên trên mặt phẳng của ý thức đó, thì nó làm cho cái vùng ý thức này nó khó chịu. Vì vậy cho nên cái vùng khói nó làm cho cay mắt,
ở trong phòng của mình nó là một cái vùng năng lượng, thì khi mình có cái giận hay cái lo hay là cái buồn, thì cái giận, cái lo, cái buồn nó phát khởi ra thành ra những cái vùng năng lượng, thì mình phải nhận diện nó như là những tâm hành. Tâm hành đây là những vùng năng lượng tâm thức, nhưng mà mình phải nhìn thấy qua cái vùng năng lượng đó cái hạt giống của nó. Mình phải nhận diện của nó với hai hình thức. Hình thức thứ nhất là vùng năng lượng, nó đang làm cho mình bất an vui. Và thứ hai là cái hạt giống, cái gốc rễ của nó ở trong tàng thức. Vì vậy cho nên thức không phải chỉ là những tâm hành đang phát hiện. Thức là những tâm hành dưới hình thái chung tử hạt giống. Phải thấy cái điều đó. Cho nên mình mới nói là thức là nhiều hơn tâm hành. Thức là tâm hành, nhưng mà thức nhiều hơn tâm hành. Ý ở đây tức là ý thức này. Quý vị nghe cho kỹ, ý ở đây là ý thức. Mà ý thức cũng như bất cứ thức nào khác cũng phải có một cái căn cứ để nó hoạt động. Từ đó nó được phát khởi. Như là nhãn thức, nó căn cứ trên nhãn căn. Nhĩ thức, tỷ thức, thiệt thức, thân thức, mỗi thức đều có một cái căn cứ để hoạt động. Thì nhãn thức tức là cái thấy của mình, nó lấy con mắt làm căn cứ. Vậy thì ý thức này nó phải có một cái căn cứ để hoạt động. Nó dựa vào đâu mà phát khởi? Năm thức đầu, nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân, thức á, nó căn cứ trên năm cái căn, tức là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân để hoạt động. Vậy thì thức thứ sáu là ý thức, nó căn cứ trên cái căn bản nào? Nó căn cứ trên một cái thế lực, nó nằm trong tâm thức của mình. Thế lực đó gọi là ý. Nó nằm ở đây. Thành ra chúng ta đừng có lầm ý với ý thức. Nó là manas hay là magna. Ý không phải là ý thức. Ý tức là căn cứ địa để làm phát sinh ra ý thức. Mà ý đây á, là một cái thế lực. Chúng ta có những cái hạt giống của đam mê, của sợ hãi, của căm thù, của giận hờn. Và những cái thế lực đó, những cái hạt giống đó, nó tạo thành một cái sức mạnh. Nó biểu hiện nơi cái đó, nơi ý. Ý ở trong ta là một cái sức mạnh. Những cái thế lực nó có khuynh hướng đi tìm cái sự thỏa mãn. Ví dụ trong ta có một cái hạt giống của vô minh. Trong chúng ta có ai không có hạt giống của vô minh không? Hạt giống của vô minh đó, nó có nhiều cái hình dạng, mà trong đó cái hình dạng được coi như là căn bản là nhận thức cái thân này như là cái ta của riêng mình. Nhận thức những cái tâm hành này là cái ta của mình. Nhận thức về ngã và về phi ngã, đó là vô minh. Cho cái thân này là ngã, cho những cái điều kiện tâm lý sinh lý này là cái ngã.
chúng ta lại còn một cái hạt giống gọi là tham dục, tức là cái khuynh hướng muốn được thỏa mãn những cái nhu yếu của cái sinh lý này và của cái tâm lý này. Thì tất cả những cái hạt giống đó nó có cái khuynh hướng đè nặng lên và nó tạo thành ra một cái lực lượng rất là liên kết với ý. Đôi khi trong ban ngày chúng ta tỉnh táo, chúng ta nghĩ rằng làm cái đó không được, nói cái đó không có được, tại vì xã hội nó cấm chúng ta không làm cái đó. Xã hội chúng ta cấm chúng ta không được nói cái đó, cấm chúng ta không có được ăn cái đó, không có được gần gũi người đó. Nhưng mà trong ban đêm thì những cái lực lượng của tâm ý, của vô minh và của tham dục nó tạo ra một cái hoàn cảnh mà trong đó chúng ta thấy ý thức đi trở về cái kho tàng của tàng thức, sử dụng những hình ảnh, những âm thanh trong đó để làm thỏa mãn những cái ước mơ mà ban ngày mình không có thỏa mãn được. Những cái ước muốn tâm lý học bây giờ gọi là những ước muốn vô thức, les souhaits inconscients. Thì ý thức nó được phát sinh trên ý, và ý nó được thúc đẩy bởi không biết bao nhiêu cái thế lực của hạt giống của tham dục, hạt giống của si mê, vân vân. Những cái đó nó là hành trong cái trường hợp của 12 nhân duyên, những cái đợt sống ngầm. Những cái điều này mà quý vị có học khóa duy biểu thì quý vị có cơ hội hiểu rõ hơn. Ở đây mình cần biết sơ lược thôi để mình có thể hiểu được thế nào là thức. Vậy thì thức ở đây nó cũng là thọ, tưởng, hành, nhưng mà nó nhiều hơn thọ, tưởng, hành. Nó là những cái hạt giống của tất cả 51 tâm hành. Nó là những cái thế lực, nó là những cái đợt sóng ngầm, nó bao gồm những cái đợt sóng ngầm ở trong lòng đó. Và chính có cái sự thúc đẩy đó cho nên các tâm hành kia nó được phát hiện. Và hơn nữa, thức ở đây nó có cái tác dụng, tại vì nó là tàn thức, nó có tác dụng biểu hiện ra thân và tâm và hoàn cảnh. Thức ở đây đã là tàn thức rồi thì tàn thức đó nó đưa tới cái sự cấu thành danh sắc. Danh sắc Namarupa là cái phần tâm lý và sinh lý của mình. Vậy thì không những, quý vị để ý đấy, vậy thì không những các tâm hành thọ, tưởng, hành nó được phát hiện từ thức, mà sắc cũng được phát hiện từ thức. Tại vì thức đây nó tạo ra danh, tức là tâm hành, nó cũng tạo ra sắc, tức là thân thể.
thân thể ta là một sáng tạo phẩm của tâm thức, và thế giới chung quanh ta cũng là một sáng tạo phẩm của tâm thức. Thì quý vị nào đã có học khóa di biểu thì đã được học kỹ về cái mặt này rồi. Hôm nay chúng ta không có nói lại cái đó. Thành cái thức mà nó tạo ra được danh sắc không phải là cái ý thức không đâu nha. Ý thức không có bao giờ tạo ra được sắc. Ý thức nó biểu hiện ra thành thọ, tưởng và hành, nhưng mà chỉ có tàn thức thì mới tạo ra được danh sắc. Trong các bộ phái tiểu thừa như là thuyết nhất thiết hữu bộ hay là đồng diệp bộ. Đồng diệp bộ tức là phái Theravada bây giờ. Thuyết nhất thiết hữu bộ tức là cái bộ đã sản xuất ra những cái bộ luận lớn như là Đại Tỳ Bà Sa luận. Tuy không có dùng danh từ tàn thức, a la gia thức, nhưng mà có dùng danh từ khác nó tương đương với tàn thức, với a la gia thức. Và hữu bộ có dùng danh từ căn bản thức. Căn bản thức, Mula Vijnana. Còn ở bên phái đồng diệp bộ tức là Theravada có dùng danh từ hữu phần thức, Bhavanga. Mà cái nghĩa nó giống hệt như là tàn thức vậy. Quý vị nắm cho vững, nắm cho thật vững về những cái danh từ nó liên hệ tới năm uẩn. Tại có những người họ tu học 20-30 năm mà không biết hành là cái gì, thức là cái gì.